Kinh Hoa Nghiêm Đại Phương Quảng Phật Hán dịch Sa môn thật xoa Nan Đà, Việt dịch Tỳ kheo Thích Minh Định. Phẩm thập định thứ 27 tiếp theo phật tử thế nào là tam muội tất cả thân chúng sinh khác biệt của đại bồ tát phật tử đại bồ tát trụ tam muội này đắc được mười thứ không chấp trước những gì là mười đó là nơi tất cả cõi không chấp trước nơi tất cả phương không chấp trước nơi tất cả kiếp không chấp trước nơi tất cả chúng không chấp trước nơi tất cả pháp không chấp trước nơi tất cả bồ tát không chấp trước nơi tất cả bồ tát nguyện không chấp trước nơi tất cả tam muội không chấp trước nơi tất cả chư phật không chấp trước nơi tất cả địa không chấp trước đó là mười phật tử đại bồ tát nơi ta muội này vào như thế nào khởi như thế nào phật tử đại bồ tát nơi ta muội này trong thân nhập ngoài thân khởi ngoài thân nhập trong thân khởi đồng thân nhập khác thân khởi khác thân nhập đồng thân khởi thân người nhập thân dạ xoa khởi thân dạ xoa nhập thân dòng khởi thân dòng nhập thân a tu la khởi thân a tu la nhập thân trời khởi thân trời nhập thân phạm vương khởi, thân phạm vương nhập, thân dục giới khởi, trên trời nhập, địa ngục khởi, địa ngục nhập, nhân gian khởi, nhân gian nhập, cõi kia khởi, ngàn thân nhập, một thân khởi, một thân nhập, ngàn thân khởi, na do tha thân nhập, một thân khởi, một thân nhập, na do tha thân khởi. Trong chúng sinh diêm phủ đà nhập, trong chúng sinh tây củ đà ni khởi, trong chúng sinh tây củ đà ni nhập, trong chúng sinh bắc câu lư khởi trong chúng sinh bắc câu lư nhập trong chúng sinh đông bì đè ha khởi trong chúng sinh đông bì đè ha nhập trong chúng sinh ba thiên hạ khởi trong chúng sinh ba thiên hạ nhập trong chúng sinh bốn thiên hạ khởi trong chúng sinh bốn thiên hạ nhập trong chúng sinh tất cả biển khác việt khởi trong chúng sinh tất cả biển khác việt nhập trong chúng thần tất cả biển khởi trong chúng thần tất cả biển nhập trong thủy đại tất cả biển khởi trong thủy đại tất cả biển nhập trong địa đại tất cả biển khởi trong địa đại tất cả biển nhập trong hỏa đại tất cả biển khởi trong hỏa đại tất cả biển nhập trong phong đại tất cả biển khởi trong phong đại tất cả biển nhập trong tất cả bốn thứ đại khởi trong tất cả bốn thứ đại nhập trong pháp vô sinh khởi trong pháp vô sinh nhập trong núi rượu cao khởi trong núi rượu cao nhập trong núi bảy báu khởi trong núi bảy báu nhập trong tất cả đất đai đủ thứ cây cỏ lùm rừng hắc sơn khởi trong tất cả đất đai đủ thứ cây cỏ lùm rừng hắc sơn nhập trong tất cả rượu hương hoa báu trang nghiêm khởi trong tất cả diệu hương hoa báu trang nghiêm nhập trong tất cả chúng sinh thọ sinh của tất cả bốn thiên hạ phương dưới phương trên khỏi